Để làm công thức lấm móng này, chúng ta cần đến 5 nhánh tỏi. Tỏi bóc vỏ. Sau đó chúng ta bào nhuyễn tỏi. Chúng ta đã có tỏi bào nhuyễn. Chúng ta thêm một thìa baking soda. Chúng ta cần đến 2 thìa giấm. Trộn đều hỗn hợp. Bây giờ là cách sử dụng. Chúng ta cần một cái bát, một thìa muối, nước ấm, sau đó chúng ta ngâm tay trong nước ấm, rửa tay trong nước ấm. Chúng ta hãy kỳ nhẹ các đầu ngón tay. Nước ấm giúp cho chúng ta làm sạch các kẽ ngón tay và làm sạch vi khuẩn. Sau đó chúng ta lấy khăn thấm khô. Bây giờ chúng ta áp dụng công thức. Chúng ta cho tỏi đắp vào cái móng tay hoặc móng chân bị lấm. Sau đó chúng ta lấy màng bọc ni lông thực phẩm, chúng ta bọc lại và để qua đêm. Chúng ta cứ để như vậy qua đêm và các bạn làm thường xuyên trong một tuần, các bạn sẽ không còn xấu hổ về móng. Sau một tuần là các bạn sẽ có bộ móng không còn nấm và màu của móng đồng nhất.